Tôi làm gì các anh đâu mà anh bắt tôi lên. Anh định chạy à? Hả? Người làm quay. Đây là số của cô Vân đấy. Cô gọi điện cho tôi cho cán bộ các kiểu xung quanh này được cô ấy cái à, để đổ tội cho tôi à? Mấy cái quả bí đấy chưa đáng là cái nhìn mà gọi tôi ra tận đồn ở đây. Riêng trường hợp này không thể nương tay được anh. Anh hồi anh còn thêm giờ vào lửa à? Em thấy anh đấy đấy, nên xem lại bản thân đi. Không chỉ dọa hai người này thôi mà, chứ tôi mà làm thật ra hai người này tôi phải đánh tay bời chứ. Tôi thì có cái tội gì lớn mà đến hẳn 4 triệu. 4 triệu là còn nhẹ nhàng hơn cô đấy. Chị đáp rồi em. Đây chị ạ, cái công trình mới em mới nhận đây. Bây giờ chỗ này phải san đất từ trên kia xuống để làm cái nền nhà. Bây giờ em cho người làm được 2-3 hôm rồi. Chắc chỗ này phải san tầm khoảng 1 tuần mới xong. Cũng tùy điều kiện nữa, nếu mà có đầy đủ có xe để chở đất ấy, thì mình san nó nhanh hơn. Nhưng mà bây giờ buổi nay lại không có xe ô tô để chở đất nên là cũng tạm hoãn để chờ xe. Với cả bây giờ nếu mà trời cứ nắng suốt như thế này thì nó cũng nhanh thôi chị ạ. Sợ trời mưa xuống mình lại không làm được, đất nó dính, với cả trời mưa đất nó lở, làm nó khó lắm. Chỗ này thì đây có móc ranh giới hai bên ở chỗ kia, có cọc bê tông cắm dọc ra ngoài đường, cả bên kia cũng thế. Thì mình cứ làm san đến cọc giáp ranh là được. Chỗ này cũng khá nhiều đất đấy, tả đi nó cao, làm cũng hơi chậm một chút. Chỗ này thì bây giờ san xuống để xây cái nhà, thì nhà muốn xây nhà 2 tầng thì công trình này chắc là cũng khá lâu đấy. Em nghĩ nếu mà cái thời tiết như bây giờ này nó cũng lúc nắng lúc mưa này thì chắc phải mất vài tháng, 5-6 tháng mới xong được. Còn nếu mà làm vào cái lúc thời tiết thuận lợi như mùa khô đấy thì nó nhanh hơn. Bây giờ tạm thời chỉ có một máy đào thôi, không có ô tô nữa thì em sẽ cho thêm khoảng một máy đào với cả 2 ô tô chở nữa để làm cho nhanh. Đấy, bây giờ công trình thì lúc nãy em cũng giới thiệu qua với chị rồi. Bây giờ nếu mà hôm nào em bận ấy, thì chị sẽ ra đây điều hành thay em, sẽ chỉ đạo mọi người làm sao đúng theo cái bản thiết kế nhé. Bản thiết kế thì lát nữa em sẽ đưa chị, em có cầm ở đây rồi, cứ theo kế hoạch mà làm. Còn nếu mà gặp khó khăn thì mọi người muốn hay là bị vướng mắc cái gì thì chị cứ bảo em. Tất cả hai bên ranh giới các thứ thì em cũng giải quyết xong hết rồi, không vướng mắc gì. Mình chỉ việc thi công thôi. Mình đi ra bên ngoài. Này cái cống này chắc phải cho thêm đất đá nữa vào, chèn vào đây để cô đi lại nó đỡ lún. Sao mày béo phì thế? Thôi thì mình đi ra đây cho đỡ nắng. Một tí. Rồi mày coi. Hôm qua có bà chị nhờ phá gấp đôi kia được 200. Cái tiền gì thật đấy. Hôm nay trời nắng thật nhỉ. Mình vào đây có cốc nước đã, nhưng mà lát nữa ra ngoài kia làm tiếp. Chị à, Cái xe này mày ơi kèo yếu. em quen Qua quen nhỉ. đợt đi hai vợ chồng em sướng quá. Được 200. Đêm nay là kèo đấy rồi.
nào em gặp khắc phá đâu, chỉ đưa cho 200 là được rồi. Được rồi, tí em đi lượn thêm theo chồng bạn đi không? Cái xe này đúng là cái thằng hôm qua mà phá ví của mình đấy, cái lúc mà mình bán ví đấy chị, đúng cái xe này gì, không sai đâu, em vẫn còn nhớ mà. Như chắc là thằng này thì sao ấy, em nghe thấy nó nói chuyện với ai ấy. Hình như là bảo là tí nữa đi xem mình có bán ví hay không, bán đồ hay không thì để nó còn phá đấy. Bây giờ ấy, mình mà cứ đi bán đồ mà bị người ta phá thế này cũng không được. Lần này em nghĩ chắc mình phải tìm cách nào đấy để giải quyết dứt điểm cái chuyện này mới được. Mà lúc nãy em thấy nó nói chuyện với ai đấy, nghe có vẻ như là người đứng đằng sau chỉ đạo người này đi phá đồ của mình đấy. Em còn nghe thấy bảo là mỗi lần 200.000, hình như là mỗi lần họ đi phá đồ của mình là được 200.000 như sao ấy. Thế chứng tỏ là có người đứng ra để thuê họ đi làm cái chuyện đấy. Bây giờ phải nghĩ cách nào đấy để mình phải bắt được tận gốc. Để em xem đã. Người uống nước tí xem xong chắc thành một chồng ăn bí như giờ này chưa ra đâu. Ý làm cam thì lấy thêm tiền bo. Đúng là cái người này rồi. Đúng là cái người này hôm trước phá đồ của mình rồi. Hôm nay em cũng nhìn qua, nhìn cái tướng người giống lắm. Hôm trước có che mặt nhưng mà cái dáng người thì không sai đâu được rồi. Với cả lúc nãy nó nói bảo là ở đây chờ một chút nữa, đợi muộn mới ra xem là có thấy mình không đấy. Thì phải làm nào nhỉ? Bây giờ mình không thể để cho nó cứ suốt ngày đi phá mình như thế này được. Em thì không sao, em chỉ lo cho chị thôi. Bây giờ đi cùng em thì em còn bảo vệ cho chị được, chứ chị đi một mình thì không biết nó làm gì cho chị nữa. Em nghĩ chắc là bây giờ nó vẫn ở đấy chờ một lúc đấy. Phải tìm cách nào đấy để giải quyết cái chuyện này mới được. Nhưng mà chị ơi, từ trước tới giờ chị đi bán hàng đã có ai đi phá chị như này bao giờ chưa? Chưa. Nếu thế thì em nghĩ chắc là có người ghen ăn tức ở với chị nên mới thuê người để làm những chuyện như thế đấy. Mà không biết là ai đứng đằng sau. Thế chị có được gây chuyện với ai không, hay là có xích mích gì với ai không? Không nữa. Mà em nghĩ chị thì chắc chắn là không có gây chuyện với ai rồi. Chị thì hiền lành, cũng chả làm gì cho ai bao giờ. Nhưng mà sao người ta lại làm như thế với chị nhỉ? Không biết là ai lại ghét chị như thế nhỉ? Thì còn thuê người đi bảo là bây giờ cứ thấy chị đi bán hàng thì lại ra đây phá. Còn cho nó mỗi lần mấy trăm nghìn nữa chứ. Giờ mình phải làm cách nào để dụ dỗ nó, để dụ nó lộ diện, sau đó mình mới có cớ để mình gọi công an đến giải quyết được chuyện. Dạ. À, chị bảo là gọi điện cho anh Hằng đến đây á? Hay là thế nhỉ? Hay là bây giờ gọi điện cho anh Hằng đến đây để cho anh Hằng nói chuyện với người này xem nào nhỉ? Đúng rồi đấy. Tại vì em thấy bình thường cái đội côn đồ này nó rất là sợ công an. Nếu mà mình nói chuyện với họ thì chắc họ không sợ đâu, nhưng mà nói chuyện với công an thì chắc họ sợ đấy. Nên là mình cứ gọi anh Hằng đến để xem anh ấy sẽ có cách giải quyết. Em gọi anh Hằng đấy. Không biết thì anh Hằng đang ở đâu nữa. Chắc anh ấy đang ở trên cơ quan. Alo, anh Hằng à? Anh đang ở đâu đấy à?
Anh nhận trên cơ quan. Anh ơi, bây giờ em có sự việc muốn trình báo với anh này anh ạ. Hôm qua ấy thì em với chị Nhật đi bán hàng, có một người đến phá đồ của bọn em. Hôm nay thì bọn em bắt gặp người này đang ngồi uống nước ở ngoài quán này. Vâng, bây giờ bọn em muốn nhờ anh xuống đây để nói chuyện với người này xem như nào, xuống giải quyết giúp bọn em cái việc này với. Bây giờ họ cứ suốt ngày đi phá chị Nhật, lúc chị Nhật bán hàng thế này thì không được đâu anh ạ. Họ phá đồ của Nhật á? Vâng đúng rồi ạ. Hôm qua lúc bọn em đi bán ấy, người này còn đến phá bí, đập bí các thứ của chị Nhật đấy. Mà bọn em còn nghe được cuộc điện thoại của người này nói chuyện với ai đấy, bảo là cứ mỗi lần đi phá chị Nhật như thế thì người kia lại trả cho cái thanh niên này là 200.000 anh ạ. À thế à? Bọn em nghĩ chắc là có người đứng đằng sau nên là người này mới đi làm như vậy với chị Nhật đấy. Anh Được rồi. thế bây giờ Bây giờ ở chỗ nào nhỉ? anh có biết quán chị Nhâm anh biết mà đúng không? À quán Trinh Nhâm đấy á? Vâng. Người này đang ngồi uống nước ở quán chị Nhâm đấy. Vâng. Thế bây giờ anh sắp xếp đến đây luôn được không ạ? Em sợ tí thanh niên này lại đi đâu mất ấy. Được rồi. Vâng. Thế bọn em ở đây theo dõi xong rồi nếu mà có gì thì em sẽ gọi cho anh sau. Thế ở đấy theo dõi để ý giúp em đấy chứ. Vâng. Thế anh đến luôn nhé. Không tí lại không thấy. Vâng. Vâng. Được rồi chị ạ. Anh Hằng bảo là anh ấy ra luôn đấy. Mình cứ ở đây theo dõi xem. Để em ra xem. Nó vẫn đang ngồi đấy chứ. Hai uống nước xong ngồi đây một tí nữa đi lượn. Ngày 200, sáng trưa chiều tối. Bây giờ chẳng mấy mình giàu làm đại gia. Cái thế hôm qua bảo chị kia lên giá làm phát 300-400 nghìn một buổi, quá đòi giá là ngon rồi. Với phát ngày 1 triệu thì chỉ sướng hơn à. Chị ơi, anh Hằng đến rồi đấy. Đi, mình đi ra. Đâu anh ơi? Để góc này nhé. Đây. Đây anh ạ. Người này anh ạ. Anh à? Vâng đúng ạ. Chào anh chứ. Chúng tôi nhận được nghề báo của làm hôm qua ấy. Anh gây trật tự mất công công. Hôm qua là anh phá đồ của Nhật chị này đúng không? Tôi biết gì đâu. Rõ ràng hôm qua anh lúc bọn tôi đi bán bí đấy anh ra anh vứt bí của bọn tôi đúng không? Anh đi phá bí của bọn tôi đúng không? Chắc đúng là anh đúng không? Đúng rồi anh ạ. Cái xe vàng đỏ đỏ kia có phải là của anh không? Vâng. Đấy. Đúng là chiếc xe đấy mà nhỉ chị nhỉ? Hôm qua cái người mà phá bí của mình đi chiếc xe này mà. Và lúc nãy anh ạ, bọn em còn nghe thấy người này nói chuyện điện thoại với một người nữa, bảo là cứ mỗi lần đi phá bọn em như thế thì người kia sẽ chi trả cho anh này 200.000. Trả 200.000 à? Đúng rồi. Như thế là có người đứng đằng sau đúng không? Bây giờ tốt nhất là anh hãy nói sự thật ra đi. Rồi bây giờ Ai đã thuê anh làm những chuyện đấy? Tôi làm gì với anh đâu mà các anh ra đây nói như tôi là tội phạm hay sao ấy. Rõ ràng hôm qua là anh mà. Hôm qua có phải là anh đến đập bí của bọn tôi đúng không? Nghĩ nào nhỉ? Tôi được đập cái gì đâu. Hôm qua đúng cái dáng người này không lệch đi đâu được. Với cả đi chiếc xe xanh xanh đỏ đỏ kia. Tôi nhớ không sai đâu. Cả chị Nhật cũng nhìn thấy mà. Với cả lúc nãy tôi có nghe thấy anh nói chuyện với một người nữa. Bọn tôi đã nghe thấy hết toàn bộ câu chuyện giữa hai người nói chuyện với nhau rồi. Tốt nhất là anh khai thật đi, không tí nữa anh công an mà đưa anh lên đồn thì đến lúc đấy anh phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đấy. Tôi có làm gì mà tôi đi đồn. rồi bây giờ chúng tôi đang đề nghị cậu lên cơ quan để chúng tôi làm việc.
Mời cậu. Đúng rồi đấy anh ạ. Anh cứ mời lên cơ quan công an đi. Nào đi. Cậu có làm hay không thì cậu cứ lên trên cơ quan đấy để tôi làm việc sẽ rõ. Nhưng mình cũng đi lên trên cơ quan công an đi. Nhẹ tôi làm gì các anh đâu mà anh bắt tôi đến. Anh định chạy à? Hả? Đi tôi tố cáo các anh bắt tôi vô tội phạm bây giờ. Này nhá, rõ Cậu ràng có, là cậu có tội hay không thì cậu cứ lên trên đấy. rõ để ràng là hôm tôi qua làm việc. anh đến Nào, cứ lên phá hàng của bọn tôi. Hôm nay công an mời anh lên đồn mà anh còn định chạy à? Tôi có làm cái gì đâu. Nào đi cậu lên xe nào. Lên xe. Tôi làm gì đâu. Anh định chống đối à? Tôi đề nghị cậu lên xe nhé. Anh lên Tôi xe làm đi. gì đâu. Chị Nhật cầm giúp em cái này với. Lên xe. Anh lên xe đi. Anh cuối cùng để nhưng mà còn chị Nhật. Nhá, hay là em lên xe này đi. Nhưng mà Anh đi xe. em bây giờ xe của em để ở ngoài kia cơ, em không lấy xe về đây. Giờ làm nào nhỉ? Hay là anh cứ cái xe của đồng chí này lên đi. Vâng, thế cũng được. Thế em sẽ lấy xe của người này lên trên đồn cho anh. Đi đi ra đây. Em đi theo đấy đi. Thì được.
Anh cứ xem. Đi. Chị đưa cái tí. Anh bắt tôi như tội phạm đi. Anh đến đồn công an rồi anh vẫn còn ngoan cố à? Thì anh sốt. Tôi làm gì đâu, nên bắt tôi ở đây. Nhớ em chị vào đây. Lần này xem anh còn chối cãi thế nào nữa. Tôi làm gì anh đâu, anh bắt tôi ở đây gì? Tôi đầy việc. Tôi về ấy. Này, đi cậu cũng yên đấy. Anh còn định đi đâu nữa? À. Anh công an mời anh lên đây rồi anh còn định đi đâu? Tôi chẳng biết cái vụ bí gì đâu ra cả. Tốt nhất cậu hãy khai thật đi, để còn có sự khoan hồng của chúng tôi nhé. Cậu khai đi, từ hôm qua tại sao cậu lại gây dối trật tự, an ninh trật tự thế? Bây giờ anh nhìn mặt hai chị người đó quen không? Tôi chả quen đâu, chẳng biết ai. Tốt nhất cậu hãy khai thành khẩn đi nhé. Đúng rồi đấy, anh ấy khai thật đi. Đừng có mà chối cãi nữa. Hôm qua rõ ràng là anh đi cái xe kia đến để đập bí của chúng tôi. Anh phá hỏng cả một phần bí của chị Nhật đây. Tôi chẳng biết bí gì đâu ra cả. Anh ạ, hôm qua lúc bọn em bàn bí đấy, anh này đến phá xong rồi không được. Thế em nói căng quá, anh ấy còn bỏ đi, sau đó là còn dọa bọn em bảo là sẽ đi gọi thêm người về để xử lý bọn em đấy. Hôm qua Vâng, còn dọa bảo là gọi thêm người về để gây khó dễ cho em với chị Nhật này. Dọa bảo lần sau không được đi bán hàng ở đấy nữa. Thế hôm qua lúc anh này gây dối trật tự lúc đấy khoảng bao nhiêu giờ nhỉ? lúc đấy là khoảng gần 11 giờ anh ạ, gần 11 giờ trưa. Lúc đấy cũng hơn 10 giờ đấy.
thì bọn em mới hái bí xong rồi ra ngoài để bán được một lúc thì thấy anh này đến, em cứ tưởng là anh ấy đến mua bí, cứ thấy chê nọ chê kia, xong rồi lúc sau là thấy vùng vằng lên bảo là chê bí bọn em thối các thứ, xong rồi ném bí bọn em, còn hất tung cả cái sạp bí ấy, còn đá cái giỏ của chị Nhật nữa, may là chị Nhật không sao đấy. Bằng chứng gì mà bắt tôi lên đấy? Hôm qua nếu mà ở kia sao anh không bắt tôi lên đi? Hôm nay lên đây thấy nói tôi xe đầy xe giống nhau, không phải riêng con như đâu. Này nhá, hôm qua lúc đấy là tôi chưa kịp gọi công an đâu nhá, anh ở đấy lại một lúc nữa là tôi gọi anh Hằng ra, đến lúc đấy anh đã không kịp chạy rồi, may cho anh là anh chạy nhanh đấy. Các anh có bằng chứng gì mà đòi bắt tôi? Rõ ràng là hôm qua anh đi cái chiếc xe đấy đến để đập phá hàng hóa của chúng tôi mà bây giờ anh còn chối à? Cả chị Nhật đây cũng nhìn thấy đấy. Anh hôm qua lúc cái này gây rối trật tự phá đồ của anh ấy, thì anh có được quay một đoạn video nào đấy để làm bằng chứng. Lúc đấy em cũng hoảng loạn quá, em cũng không kịp quay, em cũng không kịp lấy điện thoại ra để quay mặt anh này anh ạ. Nếu không thì từ hôm qua bọn em đã báo công an rồi. Thế từ lúc phá đồ đấy thì anh có nhận dạng rõ khuôn mặt người này không? Lúc đấy thì người này che mặt nhưng mà cái dáng người thì không thể lệch đi đâu được em, với cả cái giọng nói nữa. Che mặt. Vâng, mặc cái áo chống nắng nhưng mà che mặt vào, bọn em không nhìn rõ cả mặt đâu, nhưng mà cái giọng nói dáng người với cả đi chiếc xe kia nữa thì không sai vào đâu được. Thế tôi hỏi anh, từ ngày hôm qua là lúc 11 giờ ấy thì anh đang làm gì, ở đâu? Lúc đấy là tôi đang ngồi nhà, không biết gì, nhưng hôm nay thấy lên đây rồi. Tôi biết anh hãy khai thành khẩn đi nhá. Đúng rồi đấy, anh hãy khai đúng sự thật đi, anh không có chối cãi nhá. Làm cái gì mà khai vậy? Mấy ngày buồn cười đấy. Anh còn chối cãi à? Lúc nãy chúng tôi còn nghe thấy cuộc gọi anh nói chuyện với một người nữa, người đấy bảo là sẽ chi trả cho anh mỗi lần phá việc bán hàng của chúng tôi là 200.000. Ồ, không phải 200.000 kia, bạn bè tôi gọi vai 200.000 mà nói như anh là cái khu này đầy nó trộm à? Tôi không phải quy chụp như thế, nhưng mà rõ ràng tôi nghe thấy hai người nói chuyện với nhau, bảo là chờ đến, anh còn bảo là chờ lát nữa đến giờ muộn muộn đã, đợi chúng tôi ra bán hàng rồi anh mới ra đấy để quấy phá chúng tôi. Các anh có bằng chứng mà nói gì? Bây giờ anh ạ, anh này cứ chối cãi thế này, anh xem thế nào phải xử lý lúc bọn em, cái trường hợp này cũng không thể để như thế được. Bây giờ chị Nhật thì suốt ngày đi bán đồ ở ngoài đấy, lỡ đâu anh này lại đi ra lại phá chị Nhật thì không biết làm nào được. Vâng. Anh bảo Dạ. bây giờ muốn anh ấy nhận tội thì mình cũng phải là có chứng cứ. Bây giờ kiểu mà em làm việc phải có chứng cứ thì mình mới làm việc được. Vì bây giờ anh này thì lại không nhận, thì đường không đủ chứng cứ thì mình không thể chắc chắn là anh ấy được. Đấy, thấy chưa? Tôi bảo tôi đã làm gì đâu. Các anh có chứng cứ đâu mà. Khi nào có chứng cứ đầy đủ hay bắt tôi. Nhưng mà anh ạ, rõ ràng là anh này làm đấy anh ạ. Em với chị Nhật biết chắc chắn là anh này làm. Vâng, bây giờ thì biết chắc chắn rồi, nhưng mà quan trọng đến là hôm qua ấy, anh mà ghi được một chút hình quay lại cái chỗ phá đầu đạc thì em giải quyết nó dễ hơn. Chị Nhật ạ, hôm qua lúc đấy mình cũng hoảng loạn quá, mình cũng không kịp lấy điện thoại ra để ghi hình anh này lúc phá đồ của mình. Bây giờ biết phải làm thế nào đây? Các anh thả tôi về để tôi làm gì có việc ạ? Nhưng mà bây giờ đã giải quyết xong rồi, mày đòi đi về. chưa giải quyết xong đâu. Đề nghị cậu nghe điện thoại đi, xong bật nó vài lần. Dạ. Hôm nay vợ chồng đấy có đi bán hàng nữa không?
Nói đi, nói đi. Em nữa, mấy em vợ chồng đấy hôm nay mà đi với cái bán hàng nữa thì phá mệnh với chị nhá. Thằng này lắm rồi đấy. Đấy suốt ngày đi theo nhau, hung khí này, nát hết rồi đi. Người giọng quen. Nghe đây nhá. Đây là số của cô Vân mấy? Cô Vân. Đúng rồi, đây là số điện thoại của cô Vân mà. Đấy cậu bảo cậu làm đúng không? À, đúng rồi anh ạ. Hôm qua lúc người này vừa bỏ đi đấy, em với chị Nhật ngó ra thì thấy chị Vân đang lấp ló ở đấy, như kiểu là đang theo dõi bọn em ấy. Thế bọn em đi ra nói chuyện với cô Vân thì cô Vân lại không nhận. Cô ấy bảo là cô ấy vào đấy mua đồ thôi. Bọn em hỏi đi hỏi về nhưng mà cô ấy cũng không chịu nhận. Lúc sau thì cô ấy bỏ đi. À thế thì Nhưng mà em thấy cái thái độ của cô ấy có vẻ như kiểu là có tật giật mình đấy anh ạ. thế thì em hiểu rồi. Này, tôi nhất cậu khai thật đi. Có phải cái cô đấy tên là Vân phải không? Vâng. Cái cô ấy thuê cậu đi để phá đồ chỗ bên mùi bến Nhật này, có đúng không? Vâng. Có phải đi sát thế không? Đang đi qua đường chị đấy cộng vào và ra kêu phá. Thế tại sao lúc nãy anh lại chối cãi? Tại sao lúc nãy anh lại không nhận? Tôi biết làm gì mà tôi nhận nhỉ? Cậu nói một cái nhỉ? Cậu nhận tiền người ta thuê cậu để đi phá đồ đạc người ta, thế mà cậu cũng dám nhận à? Cậu biết cậu đi phá không gây rối trật tự thế là cậu có tội không? Cái tội gây rối mất trật tự ấy nhá. Cậu biết không? Anh Mượn. Thế là mọi chuyện bây giờ cũng rõ ràng. Thì bây giờ anh ngồi đấy để em đi gọi điện triệu tập cô Vân lên đây. Vâng. Thế thì anh cứ gọi cả cô Vân nữa lên đây ba mặt một lời nói chuyện cho rõ ràng anh ạ. Vâng. Để xem lần này anh còn chối cãi thế nào nữa. Em không biết đâu, thì họ cho tiền em đập phá. Em muốn đi chưa? Thế anh biết cái việc đấy là sai trái, tại sao anh lại còn làm như thế? Mà anh còn dọa dẫm chúng tôi, anh còn dọa là sẽ gây khó dễ cho chị Nhật nữa. Nếu mà hôm qua chúng tôi không bỏ đi thì đến lúc anh gọi người đến thì không biết là sẽ làm gì cho chị Nhật đây. May mà lúc đấy còn có tôi nhá. Nếu mà một mình chị Nhật đi thì có khi anh còn làm gì nữa thì tôi còn không biết đấy. Thế anh với cô Vân là quan hệ như nào? Anh quen biết cô Vân từ trước hay là như nào? Tôi không biết chị ấy nên là đi qua mà chị ấy gọi bảo là vào đây đập phá kiểu. Mà cũng chả hiểu kiểu gì nữa. Cô Vân tự nhiên sao lại thuê cả người về đập phá đồ của mình thế nhỉ? Từ hôm trước em thấy cô Vân mang cả sữa lên để thăm chị đấy là em đã thấy nghi ngờ rồi. Em không nghĩ là cô Vân sẽ thay đổi đâu. Em vẫn luôn đề phòng cô Vân đấy, nhưng mà cũng không nghĩ là cô ấy sẽ làm những chuyện như thế, còn thuê cả người về để gây khó dễ cho chị nữa. Anh Mượn. Dạ. Em gọi được cô Vân rồi. Là chờ lát nữa để cô Vân lên rồi mình chuyện tiếp. Vâng. Cô Vân này lần này em sẽ không tha cho cô Vân đấy đâu. Thôi em đi thì về thì chị kia xuống cho anh nói chuyện với chị ạ. Em chẳng biết đâu, em tại sai. Anh được về đâu? Bây giờ anh cứ ngồi ở đây đi để chờ cô Vân lên để cho tôi giải quyết vụ việc này xong á, cậu mới có thể về được. Anh làm những chuyện như thế xong rồi anh còn bảo là anh không biết gì à? Anh làm như kiểu đơn giản quá nhỉ. Lần này chúng tôi không tha cho bọn anh đâu. Không biết gì đâu, chị bảo em mà sao anh em biết đâu. Đi qua đường chị ấy gọi vào đi làm em còn biết em không vào. Anh bảo thế mà anh không biết à? Người ta đã thuê mình để đi phá đồ đạc của người ta, đó là sai trái rồi. Thế mà em thì bảo em không biết. Đúng rồi đấy. Anh bây giờ anh cũng lớn tuổi rồi mà bây giờ anh làm xong anh bảo là không biết là xong rồi. Không có chuyện đấy đâu. Bây giờ một việc này liên quan đến anh nên anh rất là ở đây để dắt cô Vân lên để cô đi giải quyết. Chứ bây giờ anh đòi về thế nào?
Chị Nhật ạ, bây giờ mọi chuyện mình đã biết như thế là cũng sắp làm rõ mọi chuyện ra được rồi thì chị cứ yên tâm đi. Lần này em với anh Hằng sẽ quyết tâm làm rõ ra để xem đầu đuôi câu chuyện là như nào. Mình sẽ phải trừ hậu họa tận gốc, không thể để cho người ta cứ đi phá chị như này nữa. Chị yên tâm đi. Nhưng mà cái cũng lạ nhỉ. Vân đấy là cấp dưới của anh thôi mà tại sao lại đóng thuê người để đi phá đầu của anh? Cái này thì em cũng không rõ, chưa rõ nguyên nhân anh ạ. Mà em đang nghĩ chắc là cô Vân là ghen tị với chị Nhật nên là mới làm như thế. Và còn chỗ của Vân thì với Nhật thì trước đây cô Vân cũng có lên chỗ nhà em thì cũng có nói chuyện mấy lần rồi, thì biết là tính cô ấy thì không thích chỗ Nhật đấy rồi. Cô Vân lên nhà anh gặp anh nói chuyện á? Mấy hôm trước cái đợt Nhật đi ốm này thì cô ấy có lên đấy và là sao em không xuống đấy để chăm sóc Nhật để thay cho anh về đi để còn làm việc. Và lúc thấy nói như vậy thì cái thái độ của cô Vân thì cũng khác. Có cả chuyện đấy á? Cô Vân có quyền gì mà lại lên bảo anh đi chăm sóc chị Nhật rồi bảo em về nữa? Thế thì em mới bảo thế, cho nên em cũng không hiểu rõ nữa, vì cái này là chuyện của anh với chú bên cô Vân thôi, còn hai người có xích mích gì thì các tự giải quyết với nhau thôi. Vâng, được rồi. Thế thì lát nữa chờ cô Vân lên thì em sẽ nói rõ mọi chuyện với cô Vân xem thế nào. Vâng. Sẽ hỏi cô Vân xem tại sao lại làm như vậy. Với lại chuyện này thì em cũng mong sao anh cũng giải quyết sớm. Chứ Vâng. từ trước thì em có nói với anh mấy lần rồi, thì cô Vân thì chắc sẽ không thích Nhật đi làm cùng chỗ anh đấy. Vâng. Cho nên chắc cô ấy cũng sẽ gây khó dễ cho Nhật. Vâng. Từ lúc đi làm gì đấy thì anh cũng phải để ý một chút. Vâng. Cái đấy thì em biết rồi. Rồi thì Anh bây yên tâm. giờ mình chỉ ngồi đây chờ lắm. Cô Vân để này. Vâng. Trời này, lúc thì nắng, lúc thì mưa, có gió bão nữa, làm hỏng hết cả nhà mình. Lúc thì nắng thì nắng to, lúc thì gió lại to nữa, là hết làm hỏng hết mái nhà mình. Bây giờ mình thấy tưới rồi, tưới nắng rồi, lúc thì nào mới làm được.
gọi mình lên trên này lên đây làm gì ấy nhỉ? Mình có làm cái gì liên quan đến công an đâu mà nhỉ? Nóng quá. Ô, chào anh Hằng nhá. Cô Nhật anh Mùi. Sao mọi người ở đây thế này? Tôi có việc, tôi mời chị đến đây. Chị ạ, chị có quen người này không? Quen. Quen lắm. Cô này hôm qua cô vừa thuê tôi đi đập phá đồ là thay cô này ấy. Làm gì có quen ai đâu mà thuê với cả không thuê, tôi có quen cậu đâu. Chị xin cái gì nữa? Tôi đang lấy lời khai của cậu này hết rồi. Yêu cầu bây giờ chị khai thật đi. Cô Vân hãy nói đúng sự thật ra đi. Hôm qua cô thuê người này đi phá bí của chúng tôi như nào, cô hãy kể ra tại sao cô lại làm như thế hả? Tôi với chị Nhật có làm gì? Tôi với chị Nhật có làm gì sai trái với cô không mà cô lại làm như vậy? Anh có đi thuê người đập phá gì đâu. Với lại lúc đấy chúng tôi đã hỏi anh này rồi. Anh này bảo là từ hôm qua từ lúc 11 giờ ấy, là đi anh này đi qua ở đường đấy thì gặp chị, thế là chị với xuống với về chị bảo là cái hai người bán đồ bên kia không, là chị thuê em này đi phá đúng không? Một lần phá chị cho 200.000 đúng không? Tôi không biết, tôi không quen. Chị của nó không quen à? Với lại lúc đấy tôi đang nói chuyện với anh này thì chị có gọi điện đến đấy đúng không? Chị vừa gọi điện đúng không? Tôi gọi điện nhưng mà tôi có nói gì đâu. Thế chị và chị không quen à? Chị vẫn cô Vân vẫn còn cãi à? Chị và chị Lúc nãy rõ ràng là số điện thoại của cô gọi đến cho người này bảo là đi để tìm chúng tôi để gây chuyện. Bây giờ cô còn cãi à? Thế chị và chị không nói gì à? Hôm đấy tôi nghe điện thoại, tôi thấy chị bảo là cháu đã đi xuống đến xem chưa? Đi ra đấy xem thấy chỗ Mùi với lại Nhật bán đồ để đi phá tiếp đi. Có gì thì chị về chị bo thêm tiền to cho vào đấy. Chính xác là lời thoại là tiếng của chị rồi đấy. Tức là Thì có nhìn thấy người đâu mà biết là tôi. Đúng số điện thoại của cô đấy. Số điện thoại thì có lúc nó không giống nhau chứ. Có phải là cứ số giống nhau là tôi đâu. Làm sao mà giống nhau được? chị hay nhỉ? Số điện thoại của mỗi người có một cái số riêng. Thế làm sao số điện thoại mà trùng nhau được? Tôi nghĩ là mấy người về với tôi đấy. Không phải là tôi làm cái gì đâu. Ai lại bấy chị? Chị được làm thì chị không nhận đi. Em ơi, có phải là hôm qua cái cô Vân này thuê em để đến phá đồ của anh đúng không? Đúng cô này, hôm qua cô này thuê em đúng 100% luôn. Đấy, cô Vân còn cãi à? Thấy chưa? Bây giờ em ấy đã nói như thế rồi, cô vẫn còn định chối cãi như nào nữa? Cái này là người giống người chứ có phải là cứ gặp giống nhau là người này đâu. Không phải em đâu. Đấy, cô vừa gọi điện cho tôi cho cán bộ các kiểu xung quanh này nghe. Giờ cô ấy cái à, định đổ tội cho tôi à? Đúng rồi đấy. Chúng tôi có đầy đủ bằng chứng chứng cứ của chị ấy. Không chị phối hợp chị được làm không thì chị tự biết rồi đấy. Ôi giời, có mấy quản lý nữa mà. Cái gì to lớn lắm thôi mà lôi nhau ra phường giải quyết thế nhỉ? Chị nói thế là chị nói nhẹ nhàng đấy nhỉ? Chị dám thuê người khác để đi phá hoại tài sản của người khác. Đấy là làm một cái tội rồi đấy. Có mấy quản lý, một quả 2.000, quả 1.000 tính ra không được 100.000. Có cái gì to tát đâu mà. Cô nói như thế mới được ạ. Mấy quả bí tuy không đáng bao nhiêu tiền nhưng mà cái việc cô làm gây ảnh hưởng xấu như nào cô có biết không? Cô thuê người đi để phá hoại chị Nhật đấy. Lỡ mà mấy cái người mà cô thuê đấy làm gì cho chị Nhật thì lúc đấy cô chịu trách nhiệm được không? Đấy cũng là tại anh đấy. Suốt ngày theo cô Nhật làm cái gì? Suốt ngày đi cắt mấy cái cọng rau, mấy cái quả bí bán được bao nhiêu tiền lắm. Việc công trường thì không làm. Giao cho tôi làm hết. Tôi làm mãi không hết việc. Trong khi đó hai người rảnh rỗi rảnh thơi đi bán bí à? Này nhá, công việc của em là riêng. Công việc của anh với chị Nhật anh đã làm xong rồi, anh mới đi. Chứ không phải là anh giao hết việc cho em mà em nói thế nhá. Việc của em phải làm cho nó xong đi chứ. Tự nhiên lại thấy của anh làm xong việc xong anh đi làm việc khác thì em gây ra ghen tị với anh à? Mà đấy có phải việc của anh đâu. Việc đấy phải bỏ sang bên chứ. Việc cô Nhật tự làm chứ. Có thể cô Nhật đi làm công trình về xong là cắt rau tự đi bán cũng được chứ. Liên quan gì đến anh mà anh phải đi theo để mà bán. Đấy là việc của anh, chả liên quan đến em cả. Tại sao em lại đi thuê người để phá bọn anh như thế?
Ai bảo anh cứ theo cô Nhật làm gì? Bây giờ là cô nhận tội rồi đúng không? Cô biết cái tội cô đi phá tài sản người khác thì tội này đúng nặng không? Tội gì? Cũng tại hai người cả đây. Hai người này đây. Việc công trình thì không làm, cứ rủ dê nhau suốt ngày đi bán mấy cái còng rau. Cái việc Còn mấy cái rau đấy có cái gì giá trị đâu. Việc công trình em nghìn tỷ em không thấy quan tâm đến. Tôi cũng chịu hai người này rồi đấy. cái việc công trình công trường ấy của chị thì với lại chú anh Mùi thì mọi người tự giải quyết thôi. Còn cái công việc này ấy, chị dám thuê người đi để phá tài sản của người khác ấy, đấy là một cái tội nặng rồi đấy. Cô đừng có mà biện cái lý do là tôi với chị Nhật đi làm việc riêng thì cô lại thuê người đến phá chúng tôi nhá, là tại chúng tôi nhá. Đấy là tất cả là tại cô chứ không phải tại chúng tôi đâu. Mà tôi có làm gì ảnh hưởng đến cô đâu mà cô lại làm như vậy. Tôi cũng không có ý để đi phá hợp đồng của hai người đâu. Cái này tôi chỉ cái thằng cò này đi coi như là dọa hai người một chút thôi. Chứ Dạ, hai mà người làm suốt gì ngày à? bỏ công việc để đi bán mấy cái đồ đấy thì tôi thấy ngứa mắt lắm. Này, Chứ chả giải quyết được cái gì mấy cái công việc đấy bán ra được bao nhiêu tiền lắm. cái trong công việc của chị ấy, thì chị tự giải quyết thôi. Chứ bây giờ tôi gọi chị lên đây để giải quyết cái vụ việc này. Việc chị dám thuê người đi phá tài sản người khác. Tôi nhìn chị cũng là người có học rồi. Chị có biết chị thuê người đi làm thế là chị vi phạm pháp luật rồi không? Thôi thì tôi cũng biết luật chứ. Luật cũng phải trên 2 triệu trở lên thì mới kết tội được chứ. Chứ đằng này mấy quả đấy, mấy cái quả bí đấy thì chưa đáng 50.000. Mà gọi tôi ra tận đồn ở đây. Còn làm ảnh hưởng đến uy tín của tôi. Này, chị nói thế được à? Tuy đồ đạc của tài sản của người khác ấy, nó không đáng là bao nhiêu. Mà chị dám thuê người đi phá hoại tài sản người khác ấy. Đấy là một cái tội rồi. Cô làm như vậy ấy, là mất trật tự an ninh này. Với lại cô làm như thế thì ảnh hưởng rất nhiều đến những hộ gia đình xung quanh đấy nữa. Cô làm thế cô có thấy đúng không? Vậy cô vì tư thù cá nhân mà cô dám làm như thế à? Cái này tôi chỉ đi dọa nhắc nhẹ thôi chứ tôi có làm cái gì to tát đâu. Nhắc nhẹ cái gì? Bây giờ chúng tôi sẽ giải quyết theo pháp luật nhé. Đúng đấy, anh cứ giải quyết theo pháp luật đi, theo quy định pháp luật đi. Riêng trường hợp này không thể nương tay được anh. Anh Mùi anh còn thêm dầu vào lửa à? Em thấy anh đấy đấy. Nên xem lại bản thân đi. Suốt ngày bán rau quả cái gì nữa. Đây là chuyện của bọn anh bán rau quả thì có ảnh hưởng gì đến người khác không? Có Việc ảnh công hưởng gì trình đến kia em là công không? việc lớn kia kìa. Ví dụ anh em người ta làm thiếu vật liệu để cát xi sỏi các thứ. Xong người ta bỏ dở đấy, tiến độ công trình này không đạt. Lúc đấy công trình 1 tỷ của anh thì còn lo được không? Thế là đi lo mấy cái quả bí đấy. Bây giờ chúng tôi sẽ làm theo luật. Rồi cô Vân là cô cầm đầu cô thuê người khác đi phá hoại tài sản người khác ấy. Theo quy định của pháp luật thì của cô thì chúng tôi phạt đến 4 đến 5 triệu. Còn của với anh ấy thì anh cũng để người ta lợi dụng để đi thuê người khác thôi. Thì tôi phạt hành chính của anh là 1 triệu. Anh có ý kiến gì không? Tôi cán bộ, tôi cũng là người bị hại. Anh đừng có nương tay với những trường hợp như này. Anh cứ phạt thật nặng vào cho em để cho có sức răn đe, lần sau họ không dám tái phạm nữa. Đấy, anh làm thì anh cảm giác anh lương tâm của anh như thế nào? Anh lại đi phá hoại tài sản khác anh có thể chứa không? Này, cô này nó thuê em thì cũng không biết. Dạ. Chị bảo là Thế bây giờ giảm nhẹ cho hai người này à? Cho em này à? thôi được rồi. Nếu mà em cũng là lần đầu tiên tái phạm ấy, thì có thể anh chỉ nhắc nhở như vậy, nhắc nhẹ cho em như vậy. Với lại lần sau mà có người thuê mình với lại đi làm những việc sai trái thì tốt nhất em đừng có mà làm. Với lại bây giờ nếu là như vậy thì bây giờ em biết anh một cái bản cam kết mà lần sau mà anh còn tái phạm thì tôi sẽ xử lý theo pháp luật. Tôi sẽ không nương tay nhẹ như lần này đâu. Anh à, bây giờ chị Nhật cũng đã giúp em này. Chị Nhật bảo là giảm nhẹ cái tội cho em này. Thế bây giờ còn cô Vân ấy, thì bên anh muốn giải quyết như thế nào? Nhật em muốn giải quyết gì? Anh ạ, bây giờ ở chỗ cô Vân ấy thì anh cứ phạt theo luật đi, theo pháp luật như nào thì anh cứ làm theo cái khung cao nhất đi. Riêng cô Vân thì em không muốn nói chuyện với cô ấy nữa. Như thế thì em sẽ làm theo luật.
không phạt như của chị Vận ấy thì phạt từ 4 đến 5 triệu. Mấy quả bí mà bảo 45 triệu á? Anh nói thế nào là 4 quả bí mà không cao nhất á? Anh nói chuyện hay nhở? Như kiểu anh cố ý giáng tội cho em không bằng ý. Chị có biết cái tội của chị đi phá hoại tài sản người khác là tội đấy rất là nặng, và lại còn phá ở những nơi công cộng nữa. Chị làm như vậy là gây mất trật tự ở ngoài đấy. Chứ không phải là cái tội là mấy quả bí là nó đáng bao nhiêu tiền đâu. Không, chỉ dọa hai người này thôi mà. Chứ tôi mà làm thật ra hai người này tôi phải đánh tay bời chứ. Chị mà càng làm hại người ta nhiều ấy thì tội của chị càng nặng ấy. Cái này gọi là chưa ảnh hưởng gì đến chỗ Nhật với Mùi thì cũng không, hai bên cũng chưa xô xát nhau, thì cho nên là tội này mới là nhẹ nhất cho chị rồi đấy. Tôi chỉ dọa thuê thằng em này đi dọa hai người một tí thôi mà, làm gì mà căng thế. Mà anh Mùi còn bảo là không cao nhất. Anh nói như kiểu em làm cái gì to lớn lắm không bằng ấy. Bây giờ nếu mà lần này mà bọn anh không làm ra, không biết là em là người đứng đằng sau sai khiến cái cậu thanh niên này để đi phá hoại chị Nhật, thì sau này không biết là còn sẽ xảy ra thêm những chuyện gì nữa. Em có biết là cái chuyện em làm ra nó ảnh hưởng như nào đến mọi người không? Làm cho chị Nhật suy nghĩ mất ăn mất ngủ, khủng hoảng tinh thần. Em tưởng là đơn giản à? Sao chứ? Con Nhật thì có cái gì mà khủng hoảng tinh thần mấy cái quả bí kia. Làm như lớn lắm. Được rồi. Bây giờ cậu đi trước. Đấy, bây giờ tôi sẽ lập biên bản để phạt chị 4 triệu. Rồi chị sẽ viết cho em một cái bản cam kết nữa. Từ đây trở đi chị không được thuê người này người nọ đi làm hại người khác nữa. Nhưng mà lần sau mà chị còn vẫn thuê người khác để đi phá hoại tài sản người khác ấy, thì em sẽ không tha cho chị nữa đâu. Mấy cái quả bí đấy cán bộ thấy là đáng 4 triệu à? Nhưng mà cái hành vi của cô Không phải là mấy cái quả bí đấy, đấy là cái hành vi của chị ấy, cố tình đi phá hoại tài sản người khác đấy, chứ không phải là vì mấy cái quả bí đấy đâu. Hành vi cũng vì anh Mùi thôi chứ. Hành vi gì? Cái đấy là chuyện cá nhân của anh chị, chứ Ừ, không phải là vì chuyện cá nhân mà ra đây. tôi không phải nói nhiều với cô ấy đâu, anh cứ phạt cô ấy thật nặng mà. cách chị đọc là cái này đi, sau là sáng ngày mai đúng 7 giờ chị đến đây nộp phạt cho em nhé. Thôi nhá. Cái gì? Hẳn 4 triệu. Tôi thì có cái tội gì lớn mà đến hẳn 4 triệu. 4 triệu là còn nhẹ nhàng Này với nhẹ cô đấy, đấy. chị đóng rồi đấy. Chị sẽ ký thì chị xem gió vào thôi, chị ký vào cho tôi. Thế 4 triệu anh chịu cho em 2 triệu nhá. Cũng tại anh mà ra đấy. Tại sao lại tại tôi? Việc này tự nhiên do cô mà ra hết, tự nhiên cô lại bảo tôi chịu trách nhiệm với cô bị làm sao vậy? À, Đấy, cô xem có thắc mắc gì thì cô thắc mắc luôn đi. Rồi cô ký vào cho tôi. Rồi cô viết cái bản kiểm điểm lên tôi nữa. Đấy, tôi thắc mắc là cũng vì hai người này thôi nên mới ra có sự như thế. Này, Chứ không vì hai người này thì tôi làm gì tôi có thời gian mà đi phá hoại lắm gì. này, tôi nói chuyện với chị từ mấy giờ nhá. Còn cái chuyện việc của chị với chỗ Mùi thì không phải lôi về đây để nói chuyện đâu. Giờ làm công việc của mình đã. Tôi ký vào được cái gì? Ký vào đâu đúng ngày mai 7 giờ lên đây nó phạt cho tôi nhá. Giờ cô viết cho tôi cái bản tường trình đấy đi. Lần sau mà cô còn tái phạm nữa thì tôi sẽ không tha cho cô đâu. lần sau mà nếu mà cô còn tái phạm nữa anh ạ, anh cứ phạt theo quy định pháp luật thôi, không cần phải suy nghĩ đâu. Riêng cô Vân này nói cô ấy không hiểu đâu, nói không nghe đâu mà, bao nhiêu lần rồi. Vâng, cái này thì em biết. Đấy, viết xong là đúng ngày mai đúng 7 giờ đến đây nó phạt cho tôi nhá. Chị Nhật ạ, bây giờ chị cứ yên tâm đi. Bây giờ mình đã tìm ra được hung thủ rồi, tìm ra người đứng đằng sau sai khiến cái người phá hoại chị rồi. Hóa ra là cô Vân, mình cứ tưởng là cô Vân thay đổi rồi, hóa ra là như thế. Thật không ngờ được. Anh nữa còn thêm giờ vào lửa nữa chưa? Anh thì giỏi rồi. Viết rõ ràng rồi nha. Cô viết bản cam kết của cô đi. Đấy chị ạ,
Từ hôm qua cái lúc mà mình nhìn thấy cô Vân ấy, em đã nghi là mọi chuyện là do cô Vân làm ra rồi. Hóa ra là cô Vân làm thật. Đấy. Chị hôm qua chị còn bảo là hay là nhầm, sợ mình nghi oan cho cô Vân. Đấy, chị thấy chưa? Ai bảo chị cứ tin người như vậy. Chị còn lo là em nghi oan cho cô Vân nữa. Đây, Việc xong chưa? anh chỉ làm tí gọi là cũng đe dọa thôi mà, cứ làm gì đến hẳn 4 triệu tiền. Được rồi. Cô Cô nói nói nữa. thế là được rồi. Bây giờ cô đi về. Nhớ đúng ngày mai 7 giờ cô lên nộp phạt cho tôi nhé. Vâng, tôi biết rồi. Hai người nhớ nhé. Cô Vân, em thấy cô Vân này vẫn chưa biết lỗi đâu chị. Người này nói chung thì người nó hay gian xảo cho nên có thể không biết lỗi rồi. Từ lúc Nhật em đi làm công việc ngoài, nhưng có thể để ý một chút. Nếu có vấn đề thì cứ báo cho anh. Bởi vì bây giờ cô Vân này biết cái bản cam kết cho anh, nên nếu mà cô ấy còn tái phạm gì thì cứ báo anh. Cái này anh có quyền bắt luôn, nhưng nhịn gì đấy. Đúng rồi đấy chị. Nếu mà có chuyện gì mà cô Vân gây chuyện cho chị thì chị cứ báo cho mình, không phải sợ đâu. Bây giờ công việc có chặt xuôi. Bây giờ anh ấy nhận cái đi làm việc. Vâng, thế thì em cảm ơn nhé. Vâng, có gì Em nhận công trường. Em cảm ơn nhé. rồi hai người cứ đi làm. Vâng. Có nếu mà có việc gì ảnh hưởng gì đến công trình viết vì có nghề lịch sử thì cứ báo anh. Vâng, được. Em cảm ơn. Tất nhiên là mấy hôm nay thì đi viện về thì anh đã đánh bận lắm, chưa có thời gian để đến thăm đâu. Giờ này đỡ chắc chưa? Chị Nhật đỡ hơn mình. Và nếu thế thì em đi làm thì nhớ để ý chút, vì sức khỏe của em cũng hơi yếu. Thế hai người biết thế này. Thế bọn em đi về. Bây giờ cô Vân ấy, nếu mà lần sau còn cái chuyện với chị nữa thì chị cứ nhắn tin báo cho anh Hằng hoặc là báo cho em để em báo cho anh Hằng biết để anh ấy xử lý cho. Thì cô Vân này tính nói không thì không giải quyết được gì đâu. Cái tính của cô ấy từ trước giờ như thế rồi, nói không nghe đâu mà. Mà lần này cũng may là nhờ có anh Hằng giúp đỡ nên là mình mới tìm ra được người đứng sau cái vụ này. Nếu không thì em không biết phải làm thế nào đấy. Cái này phải cảm ơn anh Hằng đấy. Mà thôi, mình đi về đi. Mình lấy xe đã.